Hôm nay cùng mình dịch mẫu túi đựng điện thoại, họa tiết lỗ này. Thiết kế lỗ thoáng rất phù hợp trong mùa hè. Hãy cùng móc với mình nhé. Mẫu dùng sợi dệt, kim móc số 3,5mm. Vòng dây qua ngón tay để tạo nút thắt khởi đầu. Đặt kim móc phía trên sợi dây, xoay một vòng rồi thắt nút. Nút thắt này không tính là mũi móc. Đầu tiên chúng ta móc 21 mũi bính. Sau khi móc xong 21 mũi bính, tìm vị trí chân bính thứ 7 tính, từ kim ngược lại, đâm kim vào nửa cạnh bên trái của sợi dây, móc một mũi kép đơn, vòng dây qua kim, đâm qua chân mũi, kéo dây qua. Rút dây qua 2 vòng chỉ trên kim, lặp lại 2 lần. Móc một mũi bính. Tiếp tục bỏ qua một chân bính, móc một mũi kép đơn vào chân tiếp theo. Móc một mũi bính. Bỏ qua một chân bính không móc, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Móc một mũi bính. Bỏ qua một chân bính. Móc theo quy luật này cho đến hết hàng. Mũi cuối cùng móc một mũi kép đơn. Đây là phần đáy túi. Xoay sản phẩm lại, bắt đầu móc hàng thứ hai, móc một mũi rời vào khoảng trống lớn đầu tiên. Lên 2 mũi bính. Móc một mũi kép đơn vào khoảng trống tiếp theo. Tiếp theo lên 3 mũi bính. Các bạn mới nên đánh dấu vào mũi bính thứ hai. Vòng dây, đâm kim qua 2 sợi dây ở cạnh bên. Kéo dây qua móc một mũi kép đơn. Đây là cụm họa tiết đầu tiên, móc một mũi bính. Quấn 2 vòng dây, đâm kim vào khoảng trống tiếp theo. Kéo dây qua. Rút dây qua 2 vòng chỉ. Đây là mũi kép đôi chưa hoàn thành. Vòng dây, đâm kim vào khoảng trống kế tiếp. Kéo dây qua. Rút dây qua 2 vòng chỉ. Sau đó rút dây qua từng cặp vòng chỉ, tổng cộng 3 lần. Tiếp tục móc một mũi bính. Vòng dây, đâm kim qua 2 sợi dây cạnh bên. Kéo dây qua móc một mũi kép đơn. Đây là cụm họa tiết thứ hai. Tiếp tục móc một mũi bính. Lặp lại cách móc như vậy. Quấn 2 vòng dây, đâm vào khoảng trống kéo dây, rút qua 2 vòng chỉ trên kim. Vòng dây, đâm vào khoảng trống tiếp theo. Kéo dây qua. Rút qua 2 vòng chỉ. Rút dây qua từng cặp vòng chỉ 3 lần. Lên một mũi bính. Đâm kim qua 2 sợi dây cạnh bên. Kéo dây qua móc một mũi kép đơn. Móc một mũi bính. Đã hoàn thành 4 cụm họa tiết. Cụm thứ 5 sẽ thực hiện trong cùng một khoảng trống này. Quấn 2 vòng dây, đâm vào khoảng trống. Kéo dây qua tạo mũi kép đôi chưa hoàn thành. Vòng dây, đâm kim vào cùng vị trí đó. Kéo dây qua và rút dây từng cặp vòng chỉ. Móc một bính, vòng dây đâm qua 2 sợi cạnh bên. Kéo dây qua. Móc một mũi kép đơn. Móc một bính để hoàn thành cụm thứ 5. Vị trí đâm kim cụm thứ 6 vẫn ở trong khoảng trống này. Quấn 2 vòng dây qua khoảng trống. Kéo dây qua tạo mũi kép đôi chưa hoàn thành. Vòng dây, đâm kim vào khoảng trống tiếp theo. Kéo dây qua và rút dây từng cặp vòng chỉ. Móc một mũi bính, đâm kim qua 2 sợi dây cạnh bên. Kéo dây qua móc một mũi kép đơn. Móc một mũi bính. Phần còn lại móc theo quy luật tương tự cho đến hết. Cụm thứ 10 móc vào khoảng trống đầu tiên. Đã móc xong cụm thứ 10, móc mũi rời vào vị trí bính thứ hai. Hoàn thành vòng thứ nhất. Lên vòng thứ hai, đầu tiên lên 2 bính.
Tại chân mũi thứ hai của cụm họa tiết chéo đầu tiên, móc một mũi kép đơn. Lên 3 mũi bính. Đâm kim qua 2 sợi dây ở cạnh bên. Móc một mũi kép đơn. Đây là cụm họa tiết đầu tiên. Móc một bính, các họa tiết tiếp theo sẽ đâm kim vào 2 chân mũi của cụm họa tiết chéo hàng trước. Cách móc giống hệt như các cụm trước đó. Tiếp tục theo cách móc của vòng thứ hai. Móc cho đến khi đạt độ cao phù hợp. Ở đây mình móc tổng cộng 6 hàng họa tiết. Móc mũi rời vào bính thứ hai rồi cắt len. Dùng kim khâu len giấu sợi vào mặt trong. Ép dẹt thân túi lại, mỗi bên sẽ có 5 khoảng trống lớn, đâm kim vào họa tiết bên trái của khoảng trống giữa. Kéo dây qua và lên 2 bính. Móc một mũi kép đơn vào chân tiếp theo của cụm chéo. Lên 3 bính hoàn thành cụm họa tiết đầu tiên. Cụm đầu tiên này chỉ cần móc một nửa họa tiết. Sau đó móc 3 cụm họa tiết bình thường. Các bạn tự móc nốt phần này nhé. Xong 3 cụm họa tiết bình thường. Cụm tiếp theo lại móc nửa họa tiết. Chỉ cần móc nửa họa tiết. Sau đó lên 2 bính và xoay sản phẩm. Đâm kim vào chân thứ hai của cụm đầu tiên. Móc một mũi kép đơn. Lên 3 bính hoàn thành nửa họa tiết. Ở đây cũng chỉ cần nửa họa tiết. Cụm thứ hai móc như bình thường. Móc xong cụm thứ hai, quấn 2 vòng dây. Đâm kim vào chân thứ hai của cụm tiếp theo. Móc một mũi kép đôi chưa hoàn thành. Vòng dây, đâm kim vào chân thứ hai, móc một mũi kép đôi chưa hoàn thành. Rút dây qua từng cặp vòng chỉ 3 lần. Hoàn thành cụm nửa họa tiết cuối cùng. Lên 2 bính và xoay sản phẩm. Đâm vào chân mũi đầu tiên của cụm tiếp theo. Móc một mũi kép đơn. Lên 3 bính hoàn thành nửa họa tiết. Quấn 2 vòng dây. Đâm kim vào chân tiếp theo. Móc mũi kép đôi chưa hoàn thành. Vòng dây. Đâm vào vị trí bính thứ hai. Móc mũi kép đôi chưa hoàn thành. Rút dây qua từng cặp vòng chỉ 3 lần. Vậy là xong cụm nửa họa tiết thứ hai. Kéo rộng vòng chỉ rồi cắt dây. Cách móc bên kia cũng tương tự như bên này. Các bạn hãy tự hoàn thiện nhé. Sau khi móc xong không cắt dây, tiếp tục móc một chuỗi bính có chiều dài phù hợp làm dây đeo. Khi đạt độ dài mong muốn, nối với đầu bên kia bằng mũi rời, lên một bính rồi cắt dây, giấu các đầu chỉ thừa vào thân túi. Vậy là chiếc túi điện thoại họa tiết lỗ đã hoàn thành.